sơ khổ. Noel nay ngày 20 tháng 12, 2025. Đi metro thì lại không được thấy không khí này. Ra Ba Son sang quận 2 nhìn về quận 1. Đông quá, thứ bảy và lúc này đã là khoảng 8 giờ tối. Tàu Bạch Đằng.